Nguyên, kỹ thuật lồng tiếng Hữu Đính. Tập 4. Tiếp cận ông ta, âm thầm theo dõi, hy vọng có được phát hiện mới. Quả nhiên tôi không thất vọng. Hôm qua Đông Quách Dương nói người thợ rèn chính ngón đang ở Tây Thành. Sau khi mọi người đi khỏi, tôi lập tức đuổi theo người đó. Đừng qua đây. Vết thương trên tay tôi không phải là do ông chích, mà là vết đao. Biết đâu cô rạch một vết đao lên vết ông chích để che đậy sự thật. Vết thương này cũng không thể xác định được thân phận của cô. Phụng Vũ Cửu Thiên chính là bí kíp bất truyền của Phụng lão trang chủ. Cô đúng là con gái của Phụng lão trang chủ. Ngươi còn gì muốn nói không? Điều tôi muốn nói rất đơn giản thôi. Lai Nghi cô nương tiếp cận ông không phải vì ông có võ công cao cường đâu, cũng không phải vì ông có ma lực nữa, mà là vì muốn điều tra vụ án. Nếu để cho cô ấy chọn lần nữa giữa tôi và ông, chắc chắn cô ấy chọn tôi, đúng không? Hả? Đúng vậy rồi. Có lẽ đã đến lúc đón người đó đến. Đón ai? Một người biết Hồng Hoa Đạo là ai. Thế nào rồi? Không sao rồi. Vị cô nương này vất vả quá, lau tay đi. Đa tạ công tử. Đây là biện tốt vấn biển cô nương, là thần y. Thì ra là thần y. Hàng gì đôi tay điêu luyện như vậy, chắc chắn cô đã cứu rất nhiều người. Nè, nghiêm chỉnh chút đi, không được tùy tiện chạm vào tốt vấn cô nương. Tôi chỉ chào hỏi thôi. Nè, Huynh làm gì vậy? Không biết nữa, tay của tôi vừa ngứa vừa nóng. Hả? Sao lại như vậy chứ? Chẳng phải tôi đã nói trước với cậu rồi sao? Không được tùy tiện chạm vào tôn vấn cô nương. Tại sao lại như vậy? Là cô làm sao? Cha mẹ tôn vấn là đôi vợ chồng sinh tử có nhau. Cha cô ấy y thuật cao minh, có khả năng cứu người. Mẹ cô ấy dùng độc như thần, lấy mạng người rất nhanh. Tôn vấn được truyền thụ cả hai, sống chết đều nằm trong tay cô ấy cả. Tỷ tỷ đã quá khen rồi. Tố vấn là thân bồ liễu, chẳng qua chỉ dùng một chút thủ thuật nhỏ để đề phòng những kẻ vô lại, bảo vệ chính mình. Làm sao bây giờ? Tôi trúng độc rồi, tôi không muốn chết sớm như vậy đâu. Thôi đừng có khóc nữa, có cách rồi. Sẽ chặt đứt cánh tay thì sẽ toàn mạng. Đây, không phải như vậy chứ. Chặt đi, đâu có sao đâu. Rồi chặt đi. Chặt là không có sao đâu. Công tử cười tôi rồi. Bột chất xí trên người của Tố Vấn không phải là chất kịch độc. Chỉ cần một ít hàng nha tán này
thì Tây công tử sẽ không sao đâu. Quỳnh lấy giùm tôi đi. Hey. Đấy. Sao rồi? Rốt cuộc người này là ai? Cô tự xem đi. Cha, cha. Cô nương đã cứu cha tôi, ơn đồng tái tạo. Xin nhận một lời của Lan Nghi. Tỷ tỷ không cần đa lễ mà. Hèn gì chẳng thấy ông lo lắng gì cả. Thì ra ông còn giữ lại một người. Chuyện này bí mật, nói cho ngươi biết chỉ làm hư chuyện thôi. Tôi làm hư chuyện của ông chưa? Phụng lão trang chủ là người duy nhất chứng kiến vụ án mà vẫn còn sống, cũng có thể là người duy nhất biết thân phận thật sự của Hồng Hoa Đạo. Ta không thể mạo hiểm. Ông có biết tình hình lúc đó làm sao không? Tình hình ngày hôm đó ta chỉ phán đoán dựa theo hiện trường vụ án hôm đó thôi. Còn những chuyện khác thì phải đợi sau khi Phụng lão trang chủ tỉnh lại mới biết được. Vậy thì tốt. Trước đây mạch của ông ấy đập loạn xạ, lúc nhanh lúc chậm. Nhưng mà bây giờ thì ổn rồi. Tôi nghĩ khoảng 2 ngày nữa ông ấy sẽ tỉnh lại thôi. Cho ở nhà một mình hay sao? Ngươi nhìn thấy có người khác à? Ông có thể trả lời thẳng câu hỏi của tôi một lần có được hay không vậy? Một lần thôi mà. Thôi bỏ đi. Nói cũng như không à. Tôi đánh với ông ván cờ nha. Nhưng mà nếu như ai thua phải nói với người kia: huynh giỏi lắm, vừa đẹp trai vừa thông minh nữa. Tôi sẽ bái huynh làm sư phụ. Sao vậy? Sợ rồi hả? Được, đánh một ván. Ông đánh trước đi. Suy nghĩ gì mà lâu vậy? Sợ thua à? Wow, ngon thiệt. Ngon thật à? Ông xem. Ông lại nữa rồi. Ông trả lời thẳng câu hỏi có được không? Bánh quế tương tỷ làm rất ngon, không chê vào đâu được cả. Thiệt là. Gì vậy? Không có gì, đánh cờ đi. Ngươi chơi cờ cũng khá lắm. Không phải là khá, mà là rất hay. Thật ra tôi học cái gì cũng rất nhanh. Có điều không kiên nhẫn nghiên cứu sâu thêm thôi. Nếu không á, tôi sẽ giỏi hơn ông gấp 100 lần đó. Không, gấp 1000 lần lận. Tại sao không tiếp tục nghiên cứu? Những chuyện tốt đẹp trên đời này còn rất nhiều. Chơi cái này rồi lại chơi cái kia nữa, không phải tốt hơn hay sao? Ngươi thua rồi. Lúc nãy ngươi nói người thua phải làm thế nào? Tao quên rồi. Ngươi nói lại lần nữa xem. Ủa, Tương tỷ. Nè, tôi không thua. Kính lão đắc thọ, hôm nay không đấu với ông nữa đâu. Ông cũng không cần khen tôi đẹp trai hay là bái tôi làm sư phụ. Hôm khác tôi lại đến. Thất lễ. Vừa thông minh vừa khôn lỏi, rất giống Dương Thần, đúng không? Đây là câu hỏi sao? Đúng vậy, đây là câu hỏi. Trả lời muội đi. Sau khi huynh trả lời, muội còn có thể làm giúp huynh một chuyện. Hay là như vậy, muội sẽ giúp huynh dọn dẹp phòng, được không? Hãy nghỉ ngơi đi, để tôi canh cho. Từ đêm hôm qua, cô cứ ngồi canh suốt. Cô cần phải nghỉ ngơi. Phùng lão trang chủ là nhân chứng quan trọng của vụ án. Tôi không để ông ấy xảy ra chuyện đâu. Người tôi đang canh không phải là nhân chứng, mà là cha tôi. Mẹ tôi chết sớm. Khi tôi còn nhỏ, tôi đã sống nương tựa vào cha tôi rồi. Khi tôi bệnh, tôi bị thương, cha luôn ở bên cạnh tôi, không la mắng, không giáo huấn.
chỉ ngồi yên lặng trong trường tôi, giống như tôi lúc này vậy. Khi tôi còn nhỏ, mỗi lần lên núi luyện võ, tôi thường luyện cho đến khi mặt trời lặn cũng không chịu về nhà. Lê Nghi, luyện bao nhiêu đó đủ rồi, về nhà ăn cơm thôi. Cha, mỗi lần cha gọi tôi về ăn cơm, trong lòng của tôi ấm áp lắm. Nếu như cha cô biết được vì muốn trả thù cho ông ấy mà cô vào Thanh Lâu tra án, ông ấy nhất định rất buồn. Cha tôi đã từng nói, khoa cử văn sĩ đôi khi rớt, đấu trường võ sĩ có thọ thương. Bất cứ ai cũng có những vết sẹo không bao giờ phai. Nhưng cuộc đời không chỉ có những thứ đó đâu. Chỉ cần tôi làm vì cha tôi, cho dù là tôi gặp đau khổ, tôi cũng thấy xứng đáng. Phùng Cửu Thiên nhất định là một vị phi phàm. Ông ấy rất phi phàm. Cô cũng là người như vậy. Tôi vẫn cô nương không những xinh đẹp, y thuật lại cao minh, mà còn được mọi người yêu mến nữa. Huynh không sợ chất độc trên người tôi sao? Tôi chỉ muốn kết bạn với cô thôi. Cô sẽ không hạ độc với bạn của mình phải không? Nghỉ ngơi đi, để tôi canh cho. Đừng có để lửa bị tắt, nếu không dược tính sẽ bị thay đổi. Lửa sắp tắt rồi, lấy một ít than đến đây. Tôi đang nói chuyện với Tố Vấn. Tại sao ông tới quấy rầy chứ? Lại còn bảo tôi lấy than nữa. Ta nói sao, ngươi cứ làm vậy đi. Ông đừng có bắt tôi chạy tới chạy lui được không? Lúc bắt Hồng qua đạo cũng vậy, bây giờ cũng vậy. Tôi đâu phải thuộc hạ của ông. Nếu như ông có kế hoạch gì á thì từ từ bàn bạc. Đương nhiên tôi hợp tác với ông. Nói nhiều như vậy làm gì? Muốn làm biến phải không? Ngươi không đi lấy đúng không? Được, ta đi lấy than, ngươi ở lại canh lửa. Muốn trốn việc tưởng tôi không biết hay sao chứ? Ông không canh, tôi cũng không canh. Khốn kiếp. Cái mặt thấy ghét. Nè, cậu đừng để ý đến huynh ấy. Huynh ấy sợ cậu quá tự kiêu, chứ thật ra rất xem trọng cậu. Huynh ấy muốn cậu ở lại canh thuốc là vì không muốn Hồng Qua Đạo có cơ hội làm được gì. Phùng lão trang chủ là nhân chứng quan trọng, chứ tổ huynh ấy rất tin tưởng cậu đó. Lấy than cũng là tin tưởng sao? Có lẽ cậu chưa biết, thật ra huynh ấy rất tốt với cậu. Đây mà gọi là tốt à? Nếu ông ấy không tốt với tôi, chắc tôi còn thê thảm hơn nhiều á. Tôi thấy á, chẳng qua ông ta đang thiếu một người sai vặt, nên tìm tôi thôi. Cậu biết không, lẽ ra người được sai vặt này là đệ tử của huynh ấy, tên là Dương Thần, cũng khôn lõi giống y như cậu vậy. Sư phụ đừng quên, nếu như ván cờ này con thắng thì sư phụ phải cho con đi theo đại thúc Long Mãnh áp tải vàng, được không? Con cũng đừng quên, ta là người dạy con đánh cờ. Con không thắng nổi ta đâu. Con thua rồi. Cái gì? Không phải chứ? Hết cờ rồi, chịu thua đi. Tương tỷ. Cô ấy đến rồi. Sư phụ, con đâu có thua. Con không những không thua, mà con đi nước cờ này sư phụ thua rồi. Thằng tiểu quỷ. Nói phải giữ lời, coi như sư phụ đã đồng ý. Bánh quế của Tương tỷ đúng là ngon, không chỗ nào chê hết. Ngon thiệt. Không ngờ người gỗ đó cũng có một đệ tử thông minh giống như tôi à. Đúng là không thể ngờ. Nhưng Dương Thần đã chết trong vụ án Phụng Trang. Thi Tâm luôn tự trách mình. Nếu huynh ấy cương quyết không cho Dương Thần tham gia nhiệm vụ đó, thì Dương Thần sẽ không chết. Tuy huynh ấy không nói một lời nào, nhưng tôi biết trong lòng huynh ấy rất là đau đớn, nỗi đau đó không ai biết được. Từ hôm đó trở đi, huynh ấy không đánh cờ nữa,
Huynh ấy chịu đánh cờ với cậu là đã nhìn cậu với con mắt khác rồi. Tôi biết huynh ấy xem cậu như là dương thần đệ tử của huynh ấy. Thật ra trong lòng huynh ấy đã xem cậu như đệ tử của mình rồi đó. Sao vậy? Ngắm mặt trời lặn cũng đâu cần phải leo lên chỗ cao như vậy chứ. Đôi khi thay đổi góc độ để nhìn sự vật thì sẽ nhìn thấy những thứ bình thường không nhìn thấy được. Ngồi trên nóc nhà ngắm mặt trời lặn không giống như ngồi ở hậu viên, làm bộ đầu tra án những lúc gặp phải bế tắc. Nếu thay đổi góc độ thì có thể nhìn thấy manh mối mới. Có lẽ thần bổ như ông cũng có một chút gì đó gọi là danh bất hư truyền, phải không? Có lẽ cũng có một chút. Cảm ơn lời khen. Cảm ơn nha. Ê, đừng khách sáo. Đang nghĩ gì vậy? Không có gì. Ráng chiều có gì đẹp, chỉ là ánh hoàng hôn. Đời người buồn vui tan hợp, mây ngũ sắc chóng tan, dần trăng sáng khó tròn. Ngươi định thi trạng nguyên à? Tôi biết là ông rất đau buồn vì chuyện đệ tử ông, cho nên mới trở nên khó gần như vậy đó. Nhưng mà người chết thì cũng đã chết, còn người sống thì cần phải tiếp tục sống. Trong Lục Phiêu Môn ít lắm cũng có một vạn mấy ngàn người. Hàng ngày họ truy bắt tội phạm, điều tra ác tặc, hy sinh không biết bao nhiêu. Tôi làm gì có nhiều thời gian để đau lòng và buồn cho từng người nằm xuống như vậy chứ. Tôi chỉ lo thời gian bị lãng phí vì tán gẫu những chuyện không đâu với người khác mà thôi. Lần sau người chết trong tay Hồng Hoa Đạo có lẽ là ngươi. Tôi có ý tốt quan tâm tới ông mà ông... Ai cần ngươi quan tâm ta? Ta đâu có sao đâu. Không nói chuyện với ông nữa. Tìm muội có chuyện gì? Nàng nói chuyện của Dương Thần cho Gia Kỳ biết phải không? Đây có phải là câu hỏi không? Nếu là phải thì huynh cũng phải trả lời câu hỏi của muội, hoặc là làm giúp muội một chuyện. Đây không phải là câu hỏi mà là nhắc nhở. Sau này nàng đừng tự ý kể chuyện của ta cho người khác nghe. Muội đoán không sai chút nào. Xem ra huynh thực sự rất coi trọng Gia Kỳ. Nếu không như vậy thì huynh sẽ không đến nói chuyện với muội. Hắn chỉ là một thằng tiểu quỷ vô học thôi. Như mỗi lần huynh dạy bảo Dương Thần, huynh cũng nói cậu ấy là thằng tiểu quỷ vô học. Hắn không phải Dương Thần. Huynh biết vậy thì tốt. Gia Kỳ thông minh hơn nhiều so với tưởng tượng của huynh đó. Là một nhân tài hiếm có, hơn nữa tính tình cũng rất giống huynh. Cho nên huynh phải tốt với hắn một chút, đừng để bản thân mình phải hối hận lần nữa, có biết không? Cảm ơn. Cô đã không ngủ một ngày một đêm rồi, nghỉ ngơi chút đi. Huynh tốt thật đó. Chỉ cần là chuyện của nữ nhi thì huynh luôn nhọc lòng lo vậy. Cô đừng hiểu lầm, tôi không có ý gì khác. Cô hiếu thuận với cha cô khiến tôi kính trọng vô cùng. Cô đi nghỉ đi, để tôi coi cho. Tôi vẫn khỏe, huynh yên tâm. Cô cũng đâu có muốn khi cha cô tỉnh lại nhìn thấy con gái của mình tóc tai bù xù, đôi mắt thâm quầng, ông ta sẽ xỉu liền á. Yên tâm đi, cho dù có mất mạng tôi cũng sẽ bảo vệ cha cô an toàn mà. Vậy được chưa? Vậy thì cảm ơn huynh. Tôi đi nghỉ một chút đi. Đi đi. Thế nào rồi? Sắp xong rồi. Phụng Trang chủ đã uống 2 thang thuốc. Tôi tin ông ấy sẽ nhanh chóng tỉnh lại.
Đến lúc đó sẽ bắt được Hồng Hoa Đạo. Đại thù của cô coi như được trả. Cảm ơn. Đừng khách sáo. Chuyện gì vậy? Không có gì. Chỉ là sư thuốc bị nổ. Tôi cũng không hiểu tại sao lúc nãy tôi định đổ thuốc đi, đột nhiên sư thuốc bị nổ. Nếu muốn giết người thì số thuốc nổ này chỉ còn thiếu một ít. Nếu muốn phá hỏng thuốc thì thuốc nổ lại quá nhiều. Có ai không? Hồng Hoa Đạo đến rồi. Cha! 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 Cha tỉnh lại! Cha! Cha tỉnh lại đi cha! Cha! Cha không thể chết được! Cha không thể chết được! Cha không thể để con ở lại một mình! Tại con không tốt! Cha! Cha! Cha đừng rời xa con mà cha! Cha! Cha mau tỉnh lại đi! Cha! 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 Trong lò vẫn còn tàn dư của thuốc nổ và mẫu da cừu. Tôi tin chắc có người dùng miếng da cừu ẩm ướt gói thuốc nổ rồi giấu ở dưới lò. Đến khi than cháy đến một độ nhất định nào đó sẽ cháy xuyên qua miếng da cừu. Tại sao lại như vậy? Chúng ta rất cẩn thận mà. Mỗi lần trước khi cho Phùng trang chủ uống, chúng ta đều thử xem có vấn đề gì hay không. Hơn nữa, bất luận ai nấu thuốc cho Phùng trang chủ cũng đều có người đứng trông chừng. Tại sao Hồng Hoa Đạo lại ra tay được? Tại tôi đã bỏ ra ngoài một lúc trong khi nấu thuốc. Tôi xin lỗi. Tôi đã hứa với cô nhất định bảo vệ cha cô. Nhưng tôi... Đến giờ nghỉ ngơi rồi. Ăn cơm thôi. Lại Nghi, luyện như vậy đủ rồi con. Nè, về nhà ăn cơm đi.
Diêm đại ca, Mùi có một thỉnh cầu. Mùi muốn gia nhập vào hào hiệp, tìm ra hồng hoa đào trả thù cho cha Mùi. Được. Cảm ơn. Chúng ta bây giờ phải làm sao đây? Bây giờ manh mối đều bị đứt rồi. Manh mối đã bị đứt, còn làm được gì nữa? Hey. Giờ dậu rồi. Còn 2 canh giờ nữa là trời sáng. Ngủ thôi. Ngủ đi, ngủ đi, ngủ đi. Mau ngủ đi, ngủ đi. Được rồi, nghỉ ngơi sớm đi, để tinh thần sảng khoái. Xem lão đại có kế hoạch gì rồi chúng ta cùng truy bắt Hồng Hoa Đạo. Tôi không muốn gặp ông ta nữa. Tôi không còn mặt mũi nào làm hào hiệp. Tôi cảm thấy mình rất tuyệt vọng. Tôi không chơi nữa. Chẳng lẽ huynh muốn từ bỏ? Đúng, tôi từ bỏ, tôi từ bỏ. Gia Kỳ nói huynh ấy muốn rút lui. Ông đi khuyên huynh ấy đi. Tôi chưa bao giờ thấy huynh ấy suy sụp như vậy á. Để hắn đi. Ngươi không có lòng tin, ta không cần. Có chuyện gì sao? Không có gì. Ta chỉ muốn tìm nàng uống rượu, nhưng mà nàng đã ngủ rồi nên thôi. Mùi vừa hâm lại bình nữ nhi hồng. Nữ nhi hồng chỉ nghe tên rượu thôi, huynh cũng đã thấy say. Huynh háo sắc như vậy, chúng ta uống một ly đi. Tương Tương, nàng tốt thật. Nàng rất hiểu lòng người. Có rất nhiều chuyện ta không biết cách làm, nhưng buộc phải làm. Nàng đều làm giúp ta, như chuyện an ủi thuộc hạ của ta. Nàng là người phụ nữ mà người đàn ông nào cũng muốn có. Nàng đáng được những gì tốt nhất. Những gì tốt nhất, tốt nhất, tốt nhất, tốt nhất. Huynh biết không, thật ra Mùi đã có được cái tốt nhất của mình rồi.
phải lẩn tránh? Tại sao phải khép lòng mình? Tại sao? Thời gian của muội không còn nhiều nữa. Gia Kỳ, Gia Kỳ, sao con không vui vậy? Sao con không vui vậy Gia Kỳ? Con sao vậy? Con thật vô dụng. Điều tại con không tốt, không chịu canh thuốc. Nếu không cha của Lai Nghi không chết. Nếu không phải do công của con quá kém thì cha của Lai Nghi sẽ không chết. Nếu không phải con hay cho mình là đúng thì cha của Lai Nghi cũng không chết. Đều là lỗi tại con. Con vô dụng. Con vô dụng lắm nội ơi. Đừng có nói vậy mà. Đừng có nói như vậy nữa. Gia Kỳ, con đừng có khóc. Đừng khóc mà. Bà nội chỉ muốn con được vui thôi. Gia Kỳ, huynh đã ngủ cả ngày rồi, vậy ra ngoài dạo chơi đi. Gia Kỳ, Hai người đừng phá tôi. Ra ngoài đi. đừng nói vậy mà. Gia Kỳ, huynh trốn trong phòng cũng không giải quyết được gì. Là đàn ông, dù có làm sao cũng phải dũng cảm sửa lỗi. Trốn ở đây ngồi trách bản thân mình thì đâu có giúp được cái gì đâu, có phải gì không? Điều huynh cần làm bây giờ là dũng cảm đứng lên, bắt cho được Hồng Hoa Đạo. Đứng lên, chúng ta cùng đi. Huynh nói xong chưa? Huynh biết sao? Cút đi. Cút đi. Cút đi. Tại sao Gia Kỳ lại trở thành như vậy? Từ khi tôi biết huynh ấy, chưa bao giờ thấy huynh ấy như vậy. Thực ra huynh ấy muốn gì đây? Huynh không hiểu được đâu. Từ nhỏ huynh ấy muốn gió được gió, muốn mưa được mưa. Gặp bất cứ khó khăn nào cũng giải quyết bằng ngân lượng. Thất bại lần này quá nặng, không ai giúp được huynh ấy, chỉ có bản thân huynh ấy thôi. Như vậy đâu có được. Manh mối về Hồng Hoa Đạo đã bị đứt. Bây giờ Gia Kỳ lại trở thành như vậy. Cần phải nghĩ ra cách gì đó chứ. Chúng ta nên làm sao? Không phải tôi đâu, chính hắn ăn cắp. Không phải tôi, không phải tôi. Đâu lẹ lên Đâu đi. vào đâu vậy? Thử coi sao. Đây. Trước á, Không phải tôi, chính hắn đó. Không phải tôi. Lúc tôi nhìn thấy hắn chạy mới đuổi theo. Hắn bị tôi đuổi đến đây nên bị mọi người hiểu lầm á. Chỉ thấy chuyện bất bình nên đuổi theo trên chợ thôi. Đúng rồi, tôi nghĩ vậy mà. Được rồi, chuyện này rất đơn giản. Ông lão, ông bị cướp cái gì hả? Ông nói đi. Tôi bị cướp mất túi tiền. Trong túi tiền có 3 thỏi ngân lượng 1 lượng. Trong đó có 1 thỏi bị mẻ nặng 9 đồng 9 hào. Ngoài ra còn có 8 đồng tiền đồng. Không phải tôi lấy trộm, không phải tôi. Trốn rồi sao? 3 ngân lượng, trong đó 1 ngân lượng bị mẻ, còn 7 đồng tiền đồng. Đó, thấy chưa? Còn gì nói nữa không? Không phải tôi không biết cái này tại sao ở chỗ tôi á, tôi không biết á, tôi không biết đừng mà. nói nhiều nữa, đưa tới nhà môn đi. Chỉ có 7 đồng thôi sao? Đúng vậy. Ông lão, ông nhớ lộn rồi. Nhưng cũng nhờ có ông. Tuy là mắt ông không thấy đường, nhưng mà trong túi có bao nhiêu tiền á, ông vẫn nhớ rất rõ.
Người cướp tiền của tôi không phải là hắn, mà là hắn. Ông lão, ông đừng vu quan tôi nha. Đúng rồi. Ông ơi, nhìn xem, có phải trong túi hắn có 1 đồng tiền 5 cạnh đất không? Tôi còn nhớ, trong túi tiền của tôi có 1 đồng tiền 5 cạnh đất. Vì đã dùng được hơn 100 năm nên bị mòn đi rất nhiều. Nó dày khoảng 7 ly 6. Viên đồng tiền bị mẻ 13 lỗ. Ông lão, quả đúng như vậy. Lợi hại, đúng là lợi hại quá ha. Chắc chắn là lúc nãy khi ngươi cướp tiền rồi lén bỏ vào túi của người ta. Nè, Đã có làm chứng rớt cớ một không? đồng mà ngươi không biết. Ông ta có thấy dạng tôi lấy xảo. không? Có chứng cớ gì không? Hả? Ngươi Có chứng cớ gì không? rõ ràng là ngươi ăn hiếp người không thấy đường. Tôi không phải ăn hiếp ông ta. Các người cũng đừng ăn hiếp tôi. Không có chứng cớ mà thả tôi ra đi. Vị tiểu ca này đang mặc một bộ đồ vải thô màu đen, trên người có bộ hộ thân của chùa Linh Đà và đang làm phu ở chợ cá. Sao ông biết được vậy? Đúng rồi. Lúc nãy khi tôi bị cướp túi tiền, tôi đã nắm được tay của hắn. Tôi sờ được y phục của hắn. Đó là loại vải thô may 24 mũi. Đã là vải thô thì chất liệu vải hơi xù xì nên có cảm giác thô ráp. Chắc chắn đó là màu đen, bởi vì những y phục muốn nhuộm đen phải ngâm bột đá đen cho nó ăn vào trong vải nên mới có cảm giác thô ráp và xù xì như vậy. Trên núi Linh Đà mọc đầy cây Phật đổ tùng, trên người hắn cũng có mùi thơm của Phật đổ tùng. Còn nữa, trên người hắn còn có mùi tanh của cá. Nhưng khi tôi sờ vào, tay hắn lại không có mùi của sắt thép, nên có thể nói hắn không dùng dao giết cá hay bán cá. Cho nên chắc chắn hắn làm phu vận chuyển cá ở chợ cá. Đúng rồi. Ngươi còn gì để nói nữa không? Ngươi nói đi. Còn gì nói À, ông nội hại hơn là người sáng mắt nữa đó. Chỉ là chuyện nhỏ thôi. Ông lão, đúng là lợi hại thiệt. Quá khen, quá khen. Xong rồi, giải tán đi. Đúng là không thể xem thường những người khuyết tật được. Cũng may mà tôi chưa bao giờ cướp những thứ gì của những người bị khuyết tật cả. Vậy mới đúng á. Đúng vậy, cho nên tôi không bao giờ lấy đồ của huynh cả. Cô nói cái gì? Bởi vì đầu của huynh có vấn đề đó. Thôi đi đây. Hê? Đi đâu vậy? Thì để giới thiệu người khuyết tật mà huynh không thể xem thường. Huynh biết ông lão đó sao? Đúng. Con là... Đúng, là con đây, sư phụ. Nhân nhi. Quả nhiên là con. Sư phụ? Không sai, ông đó là sư phụ của tôi, thiên hạ đệ nhất thợ xây Lỗ Trực. Đây, Gia Kỳ. Mau dậy đi, sư phụ tôi đến rồi. Gia Kỳ à, dậy đi. Sư phụ tôi đến rồi. Đi mà. Đi, sư phụ tôi muốn mời huynh ăn cơm. Đi. Mau dậy đi mà. Tôi nói rồi đừng quấy rầy tôi mà. Trời ơi, dậy đi ăn cơm đi mà. Dậy đi thôi. Đi mà. Trời ơi, sư phụ tôi đến rồi, mau đi đi. Đừng phá tôi mà. Đi, sư phụ tôi đến rồi mà. Tôi muốn ngủ. Cá hấp của Yên Vũ Lâu đúng không? Sư phụ lợi hại thiệt nha. Sau khi Gia Kỳ dọn đến đây thì đầu bếp của Yên Vũ Lâu cũng được mời tới đây luôn. Đây chính là tuyệt chiêu của ông ta đó. Hèn gì. Yên Vũ Lâu đã dùng 4 con cá rô. Trước tiên dùng lửa hun nó, sau đó đem hấp, cho nên không những mất đi mùi tanh mà còn có mùi than nữa. Ngon lắm. Ăn cá hấp, uống trà hương quế của Yên Vũ Lâu thì đúng là tuyệt vời. Mắt sư phụ không nhìn thấy, cho nên vị giác và xúc giác của sư phụ rất là nhạy bén. Vì vậy sư phụ rất thích nếm trà. Sư phụ à, ngày mai con đưa sư phụ đi uống trà. Được, hay lắm. Lão sư phụ, hình như ông rất quen thuộc với nơi này. Đó là chuyện của hơn 20 năm trước. Ta đã từng sống mấy tháng ở đây. Trí nhớ của sư phụ tôi rất tốt nha. Những nơi đã từng đến, những âm thanh đã từng nghe, những mùi vị đã từng ngửi thì cả đời không thể nào quên được đâu. Chuyện này thì lúc nãy tôi đã được chứng kiến rồi. Nhưng mà đó chỉ là chuyện nhỏ thôi. Đôi tay khéo léo của sư phụ mới là thiên hạ vô song đó. Tôi còn nhớ là khi tôi còn nhỏ ha, nhà tôi rất là nghèo, tôi đâu có tiền mua đồ chơi gì đâu. Sư phụ đã làm cho tôi rất nhiều đồ chơi nha. Tôi còn nhớ lúc đó người đã làm cho tôi con chuồn chuồn biết đập cánh nè, con cá gỗ có thể bơi trong nước nè, và lắc đuôi trong nước nữa, còn có rất nhiều thứ. Sau đó sư phụ thu nhận tôi, rồi sư phụ dạy nghề cho tôi nè, và còn nuôi cho tôi thành người nữa. Sư phụ còn nuôi cho tôi mập vậy nè. Trên đời này người tôi khâm phục nhất chính là sư phụ của tôi. Khi vừa sinh ra đời ông ấy đã không nhìn thấy gì nhưng mà lại trở thành người thợ xây đệ nhất thiên hạ đó.
Gia Kỳ à, con sao vậy? Sao không nói câu nào hết vậy? Không có gì. Gia Kỳ, tuy mắt ta không nhìn thấy gì, nhưng lại nhìn thấy rõ hơn bất cứ ai. Chắc chắn là con đang có tâm sự. Ta cho con biết, trên thế gian này không có chuyện gì không làm được. Ta chính là một ví dụ cụ thể. Lỗ sư phụ, con không thể nào so sánh với ông. Con chỉ là đứa phá gia chi tử. Không có tiền thì con không thể làm chuyện gì. Tuy mắt của ông đã mù, nhưng lại hữu dụng hơn con rất nhiều. Hai người giúp tôi tiếp đãi Lỗ sư phụ cho tốt. Con còn định nhờ sư phụ động viên huynh ấy á. Nó bị làm sao vậy? Chuyện dài dòng lắm. À phải rồi, Nhân Nhi à, có phải chỗ này ở bên cạnh Phụng Trang không? Lỗ sư phụ, đây chính là kho dấu vàng, ông cứ xem đi. Cảm ơn. Đừng cách xa. Lão sư phụ là thợ xây dựng thiên hạ đệ nhất, gặp phải kho dấu vàng thiên hạ đệ nhất, đương nhiên là muốn xem cho kỹ rồi. Tương Tương à, nàng làm một ít bánh quế, nàng thường làm cho Lỗ sư phụ nếm thử xem. Là tự huynh muốn ăn hay là muốn mời Lỗ sư phụ ăn đi? Diêm đại ca, thời gian bắt Hồng Hoa Đạo chỉ còn lại 2 ngày. Sao không thấy ông lo lắng gì vậy? Lo lắng thì được gì? Manh mối đã bị đứt, chúng ta còn làm được gì? Theo ta dự đoán, Hồng Hoa Đạo sẽ xuất hiện lần nữa. Vậy là gì? Chuyện Hồng Hoa Đạo trộm đồ thiên hạ ta cũng có nghe qua. Không ngờ Hồng Hoa Đạo có thể vào tận kho dấu vàng bí mật này, lấy cắp hết số vàng mà thần không biết quỷ không hay. Ây da. Sư phụ, người có sao không vậy? Không sao, không sao. Cười gì vậy? Đâu có, sư phụ luôn luôn lợi hại hơn những người sáng mắt nhiều. Xưa nay con chưa từng thấy sư phụ bị đụng đầu vào tường á. Cái thằng ngốc này. Con vẫn còn việc phải làm. Ngày mai con sẽ đưa sư phụ đi uống trà hương quế nha. Được. Thật ra kho dấu vàng của Phụng Trang là do ta xây đó. Con đã đoán được từ lâu rồi. Đầu tiên, sư phụ rất quen thuộc với nơi đó. Thật ra, ổ khóa ở bên ngoài kho dấu vàng con phải mất 3 ngày mới tìm được cách mở ổ khóa kỳ bí đó đó. Con đoán ở trên đời này chỉ có một mình sư phụ mới có thể làm ra ổ khóa tinh xảo đó thôi, có phải không? Ổ khóa đó ta đã mất hơn 1 tháng mới thiết kế ra nó. Ta còn tưởng là trên đời sẽ không có người thứ hai hiểu được sự quyền diệu của nó. Vậy mà con chỉ mất có 3 ngày đã có thể hiểu được nguyên lý của nó rồi. Nhân Nhi, con đúng là hậu sinh khả quý, lợi hại hơn ta nhiều. Đâu có đâu, sư phụ mới là lợi hại nhất á. Cái thằng ngốc này. Sư phụ sao vậy? Kho dấu vàng đó, ta luôn cảm thấy kho dấu vàng đó có vấn đề. Là vấn đề gì? Ta không biết, chỉ thấy hơi kỳ lạ, chắc chắn có vấn đề. Đã nhiều năm rồi, đó là chuyện của 20 năm trước. Ấn tượng có đôi chút mơ hồ, không rõ ràng, đâu có gì quan trọng. Đúng, ta chịu nhiều vất vả, cuối cùng đã tìm được sổ tay của Lỗ Ban thất truyền đã lâu, được giấu ở trong nhà này. Khi nào con rảnh á, ta sẽ lấy cho con xem, để con tham khảo thêm cho biết nha. Cảm ơn sư phụ. Cái thằng ngốc này, cảm ơn cái gì? Con có tương lai á, sư phụ còn vui hơn cả con nữa. Gia Kỳ à, cả ngày nay cô không ăn gì rồi. Hả? Ngươi là ai? Ai vậy? Cứu tôi với! Cứu tôi với! Có chuyện gì vậy?
Lão phu nhân, Bị người ta bắt đi rồi.也许是玫瑰的香味，让我尝到了爱的滋味，卸下自己的防备，也给了你伤害我的机会。也许是我伪装不够完美，让你轻易看出爱的纯粹。我还在这里执迷不悔，而你决定要远走高飞。爱上了你，我死心塌